Tủ lạnh Toshiba GRA28 VM các bạn này. Đây các bạn nhá, nước lỗng bóng như này luôn. Wow. Toshiba này chán không bạn, nó bị đau đây các bạn, chảy máu à. Bùng hết cả một cái form tủ luôn. Này, mình xả nước đi cho khách nhờ vào hai cái vết nứt này luôn các bạn này. Đây trích, đây gọi là trích máu.